Xin chào các bạn, hôm nay chúng ta sẽ cùng nhau sửa đầu Sony model là EVO9500. Đây là một máy chuyên dụng chạy bằng HI8. Nó có thiết kế nhỏ gọn và dễ dùng. Khi mua máy này về thì tôi gặp một lỗi nhỏ. Bây giờ tôi sẽ tái hiện lại hiện tượng như sau. Bật nguồn lên nè. Máy lên nguồn bình thường. Bây giờ tôi cho một cuốn băng vào. Đối với những máy HI8 thông thường, khi nuốt băng vào thì là băng sẽ tự động lock in và trống từ sẽ xoay. Còn ở đây thì không có hiện tượng gì cả. Bây giờ tôi thử bấm nút play nè. Dàn cơ này cũng đứng yên, chẳng có hiện tượng gì. Nhấn vào giữ nút Eject. Dàn cơ này nó hoàn toàn bị tê liệt rồi. Lúc này thì đèn Eject này có chớp chớp. Sau vài giây thì máy sẽ tự động tắt nguồn. Hiện tại thì băng nó bị dính chặt trong dàn cơ, không thể lấy bằng điện được. Cho nên việc duy nhất mà chúng ta cần làm đó chính là rút điện và chúng ta sẽ lấy bằng tay. Trước khi tiến hành sửa máy thì tôi sẽ giới thiệu sơ qua về model này. Đây chính là máy EVO9500, một đầu HI8 chuyên dụng cũng khá là dễ dùng với kích thước nhỏ gọn. Máy này rất đáng tin dùng. Nếu các bạn muốn chơi định dạng HI8 thì có thể lựa chọn model này. Lúc trước tôi đã giới thiệu với các bạn về máy HI8 chuyên dụng của model là EVO9850. Đó là một cái máy khá chất lượng, tuy nhiên thì máy này hư hỏng rất khó sửa chữa. Nó sử dụng rất nhiều IC dán và những cái tủ dán kém chất lượng. Tuy nhiên đối với máy EVO9500 này thì thiết kế của nó không quá phức tạp, vừa đủ chơi. Cũng như là cái phần mạch điện của nó sử dụng linh kiện chất lượng cao. Mạch điện ở đây được thiết kế rộng rãi, thông thoáng và không sử dụng những tụ nhôm loại dán, cho nên là tỷ lệ rủi ro là rất thấp. Cái jack cắm audio ở đây cũng rất là dễ dùng. Thì theo quan điểm cá nhân của tôi thì máy EVO9500 này chơi có lẽ là khá là an toàn. Bây giờ quay trở lại phần chính của clip này, đó chính là phần sửa chữa. Hiện tại băng đang nằm cứng trong dàn cơ này, thì chúng ta phải tháo bằng tay và chúng ta tháo hộp băng này rời ra mới có thể sửa máy. Hiện tại thì băng đang nằm dính trong hộp băng như vậy. Hộp băng này được điều khiển bằng một motor. Thì trong trường hợp này thì băng vẫn nuốt bình thường, chứng tỏ là motor này vẫn ok ha, vẫn chạy. Đây chính là phần dàn cơ chính của máy. Đây chính là mẫu dàn cơ HI8 đầu tiên của Sony. Loại này được thiết kế rất phức tạp. Sau này Sony cho ra những mẫu khác đơn giản hơn nhiều. Loại dàn cơ này sử dụng phương pháp lock-in nhận vòng, có một cái vòng to để dàn băng lên trống từ và nó được điều khiển bằng một cái motor lock-in ở đây, motor DC. Trong trường hợp này chúng ta thấy rằng băng đã được nuốt vào, tuy nhiên dàn cơ này bị tê liệt không hoạt động. Có thể nói là nguyên nhân đó chính là do cái motor lock-in này không chạy nè. Motor này không chạy có nhiều nguyên nhân, có thể do mất nguồn hoặc có thể là do mạch điều khiển bị hỏng. Bây giờ chúng ta sẽ đến với giả thuyết hỏng nguồn. Thì theo kinh nghiệm sửa chữa của tôi thì những bộ nguồn của máy HI8 này rất là hiếm khi bị hỏng. Khi mà nó hỏng rồi nó sẽ bị mất nguồn hoàn toàn chứ không thể nào mà mở máy lên được. Còn trong trường hợp này chúng ta vẫn mở nguồn lên bình thường, chứng tỏ rằng nguồn này không bị hỏng. Từ phần bộ nguồn xung đi ra sẽ có rất nhiều điện áp thứ cấp. Điện áp thứ cấp này sẽ được cắm vào mạch chính. Và ở đây chúng ta thấy rằng có rất nhiều những cầu chì. Ở đây tôi đếm có tổng cộng là có 9 cầu chì. Mỗi loại cầu chì này sẽ bảo vệ một đường điện áp thứ cấp riêng. Những cầu chì này có dạng là màu đen ha. Thì có khả năng là một trong những cầu chì đã bị hỏng. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau sử dụng vi ohm để kiểm tra.
Tất cả các cầu chì này đều ok, chưa bị đứt. Vậy là khả năng nguồn này bị hỏng là không đúng. Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau kiểm tra đến phần mạch điều khiển. Mạch điều khiển này sẽ được nằm ở mặt dưới. Đây chính là phía dưới của phần dàn cơ. Đây chính là dây điều khiển cho động cơ loading nè. Dây này sẽ đi vào connector màu đỏ ở đây. Và đây chính là IC driver dùng để lái động cơ. Thì theo kinh nghiệm sửa máy của tôi thì mạch điều khiển động cơ rất ít khi hỏng, nó chỉ hỏng phần công suất mà thôi. Ở đây đó chính là mạch driver. Thì theo như sơ đồ nguyên lý thì IC driver ở đây sử dụng nguồn 5V và ngõ ra điều khiển động cơ của nó có mắc qua một cầu chì bảo vệ, đó chính là BS301. Đó chính là cầu chì ICP-N5. Cầu chì này có tác dụng là bảo vệ IC trong trường hợp động cơ này bị quá tải. Trong trường hợp này motor loading không hoạt động có khả năng là do cầu chì này bị đứt. Trên mặt điện đây chính là cầu chì ha, ICP-N5. Cầu chì này bảo vệ dòng điện là 250mA. Bây giờ tôi thử đo thông mạch của nó nè. Cầu chì này bị đứt rồi. Vì cầu chì này bị đứt cho nên là motor điều khiển động cơ ra có tín hiệu nhưng mà motor này không xoay. Motor này không xoay khiến cho dàn cơ này bị tê liệt và không hoạt động. Thì trước khi thay cầu chì chúng ta phải kiểm tra xem động cơ này có bị chập hay không. Bây giờ tôi sẽ đo ôm của động cơ này. Chuyển sang ôm. Khoảng 90 ôm ha. Vậy là động cơ bình thường. Giả sử trong trường hợp mà động cơ bị chập thì cho dù chúng ta có thay cầu chì mới vào thì nó sẽ bị đứt tiếp. Thì trong trường hợp đó chúng ta phải thay luôn cả động cơ loading. Còn trong trường hợp mà động cơ này bình thường nhưng mà cầu chì bị đứt thì chúng ta có thể thay cầu chì mới vào. Thì khi sửa máy những cái lỗi như vậy thì cũng rất thường gặp. Cái cầu chì cái dạng là ICP N5, N15, N25 này, nếu máy không hoạt động một thời gian dài, khi cắm pin lại thì những cầu chì này thường hay bị đứt. Chúng ta chỉ cần thay cầu chì mới vào mà thôi. Đây chính là cầu chì N5. Nó có hình dạng giống như một transistor nhưng mà có hai chân. Loại N5 này bảo vệ dòng điện là 250mA. Chúng ta phải thay đúng cái loại này vào, không được thay loại lớn hơn. Ở đây tôi có một cái loại tương đương, tháo từ trong mạch ra, tháo trong mạch cũ ra, chúng ta sẽ thay vào. Phần hộp băng này đang bị vướng hộp băng bên trong cho nên là rất khó gắn hộp băng này vào dàn cơ chính. Cho nên ở đây chúng ta sẽ lấy băng ra theo phương pháp thủ công. Ta sẽ xoay cái pulley ở đây, xoay sao cho đẩy cuốn băng ra.
Bây giờ chúng ta sẽ cùng nhau test máy. Máy lên hình và tiếng bình thường. Hình của HI8 này rất là đẹp. Model 9500 này thường rất ít khi bị hỏng phần video và audio. Ở đây đang chọn là âm thanh BCM. Âm thanh BCM rất chi tiết, rất hay. Vậy là hôm nay chúng ta đã cùng nhau sửa đầu Sony model là EVO9500. Máy bị lỗi đứt cầu chì của mạch lái động cơ khiến cho động cơ lốt liên không thể hoạt động được, làm cho dàn cơ bị tê liệt. Chúng ta đã thay cầu chì mới và máy hoạt động bình thường. Lần sau tôi sẽ giới thiệu với các bạn thêm những đầu video khác, mời các bạn đón xem. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những clip tiếp theo.